Hay hả? Is it working up there? Problem is the connection from the camera here, the quality of it very, very poor. So, because they designed it from this computer. I cannot use that computer for getting that. Right. That does not work. Cái kia đó là nó quay lên trển á, nó quay ở đây là nó chiếu phát lên trển, phát trực tiếp. Nó quay nó phát trực tiếp. Alo, cái anh chị trên kia có nhìn thấy được cái hình không? Dạ, Dạ. thấy thôi, thấy. Hả? Thấy. Thấy hả? Dạ. Ok, bởi vì anh chị lát nữa bằng tiếng Anh, nếu anh chị không thấy thì bằng nghe bằng tiếng Việt thôi, đâu có sao đâu, phải không? Bây giờ nhà chị Hạnh, bây giờ anh chị cần thấy nè, và có tiếng Việt, có tiếng Việt và có chữ Việt luôn đó. Giờ bộ khuyến mãi. Cái mục đích của cái này là Hạnh xin phép nói tiếp cho xong cái phần này cho nhanh cho các bác sĩ được giáo sư tiếp tục giảng dạy nữa. Thì cái phần đầu tiên mình có email và mình tạo user cho email OneWorld, giống như mình bắt đầu tạo một email gì đó, mình có một cái tài khoản và mình nhớ điền đủ thông tin, up hình của bản thân mình, đừng có up hình hoa lá cành gì đó. Sau đó mình sẽ chọn cái mục resources, thì trong đó mình sẽ có những cái hướng dẫn để mua. Và trên đó có thể hiện là mình sẽ thanh toán qua các hình thức. Thì hình thức mà chính thống sẽ là PayPal là rẻ nhất cái phí, và thứ hai là Master hoặc Visa. Nếu mà bạn nào gặp khó khăn thì contact trực tiếp với Hạnh, Hạnh sẽ hướng dẫn những cách khác. Thì trên cuối cùng sẽ có cái phần thông tin liên lạc để các bác sĩ có thể liên lạc trực tiếp với Hạnh. Ở đây thì nó show lẹ là trên góc tay trái của màn hình là cái phần mình login, và lúc đó mình sẽ đăng ký. Mình đăng ký account như thế nào thì trên cái màn hình tiếp theo nó sẽ hướng dẫn điền email, đăng ký password. Sau đó mình điền thông tin về mình, là những cái profile thông tin về bản thân mình. Khi mình đăng ký thành công thì nó sẽ thể hiện. Và sau đó mình vô cái góc profile cũng là bên góc tay trái của màn hình. Và mình sẽ tìm thấy cái mục resources. Ở đó mình muốn chú ý rằng khi không có hình avatar đôi khi nó sẽ bị lỗi, tại vì hệ thống nó bắt buộc mình có đầy đủ thông tin. Sau khi mình đã mua, trong cái phần resources sẽ có cái sách của thầy, của giáo sư sẽ là hiện ở trên đầu tiên để cho dễ tìm kiếm. Và mình cũng có những cái tên chương đó để mình chọn, và mỗi chương là 8 đô. Đây là cái giá thật sự đó chỉ là thầy thực hiện cho riêng Emily OneWorld. Và cái lý do tại sao chỉ có trên Emily OneWorld và độc quyền là vì đây là những hình ảnh đồng. Trong những cái phần thầy giảng thì những cái hình ảnh siêu âm như vậy thì in ra nó sẽ không có xem được. Và các hình thức thanh toán. Và mình trở lại cái mục resources để mình xem. Và mình có cái nút watch out đó, mình sẽ xem tiếp. coi được mấy lần. Nó có lần. Đây là cái thông tin của Hạnh, thì để đỡ mất thời gian thì các bác lưu lại, thì có câu hỏi gì thì cứ gửi vào email hay là điện thoại. Và xin cảm ơn tất cả các bác sĩ. Thì ở ngoài Bắc chúng ta có bác sĩ Phúc là bệnh viện nhi của Đức Giang, và cũng có thể liên hệ với Hạnh, Hạnh là người liên lạc chính. Tuy nhiên thì các bác sĩ cũng có thể liên hệ bác sĩ Phúc. Nhanh quá. Chị có lưu số điện thoại của Hạnh nè. Cái này vừa là từ thiện vừa là sách. Nhưng mà thầy đọc, thầy giảng mình mới hiểu. Thầy không có xong mình hiểu.
chụp cái tiểu gì lấy một kho sách rồi chưa được coi chị mà không thực ra hiện tại thì đâu có nhiều lắm quan trọng là khách của nhau thôi sao trên trong đấy chị đọc thì ngủ đi lên đi nằm đấy đi mở các bạn đọc ngủ khổ nó ngủ lên chứ Yeah, you see this happening. You get to tell. nhưng mà điều tôi thấy là This is the book. This is there. And it should go very. All right. mất bao nhiêu Okay. So, I don't know whether other people can see as well as this in the other room. It might be very unfortunate. What I would do is I would dispatch somebody to find a different lecture hall for us now, so we can all get out of this place and get together and get things going again. Ở trên đó mình có nghe rõ mà, có thấy rõ không? Dạ rõ, nghe rõ, thấy rõ. Okay, the quality and of It's good. image, It's okay. simultaneously. All right. So I'm going to go through some of these things in the book. I'll try and be brief so that we can get back on track because we've wasted about 40 minutes doing nothing. Okay, so when you look at the atrial septum, this is looking at the atrial septum from the right side and from the left side. Cái đây là cái hình ảnh mà của vách liên nhĩ, mình nhìn từ bên phải qua và mình nhìn từ bên trái qua. And our concept of the atrial septum is that this is really the atrial septum, but it's not true. This is the confines of the atrial septum. The other part of this is just walls of the atrium that are folded in on each other. Cái thông thường á, theo cái quan niệm của mình suy nghĩ thông thường, mình nghĩ là cái gì mà nó ngăn đôi giữa cái nhĩ phải và nhĩ trái đó là cái vách liên nhĩ. Thực sự ra trong cái vùng này nó mới thực sự là cái vách liên nhĩ, còn ở đây nó vẫn là có vách, nhưng mà thực sự ra là do cái thành của cái vách liên nhĩ hai cái nó gặp lại, thì cho nên cái phần phía sau này nó không phải là cái vách liên nhĩ, mặc dù nó ngăn đôi giữa cái nhĩ phải và nhĩ trái. And this is why when you see an atrial septum that's been excised in a Norwood procedure, it's only a little bigger than the region of the fossa ovalis. Chính vì vậy mà khi mà mình cắt cái vách liên nhĩ ra, mình chỉ thấy là nếu mình chỉ cắt được cái vùng ở trong cái gần với cái hố bào dục, xung quanh cái hố bào dục, chứ nếu ra ngoài nữa thì mình sẽ ra cái chỗ cái vách liên nhĩ, hai cái vách liên nhĩ nó sẽ gặp, nó tạo cái nếp chỗ này. So the topics in this chapter will be the oval fossa kind of defect, ostium secundum ASD. Cái chủ đề chiều hôm nay chúng ta sẽ nói là cái thông liên nhĩ mà ở cái hố bào dục, có nghĩa là cái thông liên nhĩ lỗ thứ phát. The ostium primum defect we will discuss in the next chapter with Cái thông ABPL. liên nhĩ lỗ nguyên phát thì mình trong cái chương 3, đây chương 2. We'll talk about sinus venosus ASDs, Mình nói tới một phần nữa là cái thông liên nhĩ thể xoang tĩnh mạch. both the common upper and the rare lower type of sinus venosus defect. Thì trong cái thông liên nhĩ thể xoang tĩnh mạch nó có cái thể trụ trên và trụ dưới. The coronary sinus septal defect, which is not really an atrial defect, but a communication between the left atrium and the coronary sinus, with flow from the left atrium through the coronary sinus into the right atrium. Và cái tổn thương thứ ba mình gọi là thông liên nhĩ, cái thể xoang tĩnh mạch, nhưng mà thực sự đây không phải là thông liên nhĩ, nó chỉ là sự thông thương giữa cái nhĩ trái với lại cái xoang vành, và chính vì cái xoang vành đó nó có gọi như là nó không có trần, cho nên cái máu nó từ cái nhĩ trái nó đổ vào xoang vành và nó qua cái nhĩ phải. And then a true defect of the atrial septum, which is rare, but is now being recognized as a vestibular defect at the vestibule of the tricuspid and the mitral valves. Một cái thể nữa mà có lẽ là hiếm gặp nhiều, đó là cái thể thông liên nhĩ ở cái tiền đình của cái van ba lá. So when we look at the heart, we can see, looking at the right atrium, the fossa ovalis,
the superior cava. Just each time I say it. Cái này là cái mình nhìn từ bên phải qua mình sẽ nhìn thấy cái tiểu nhĩ phải. Đây là cái hố bầu dục ở chỗ này, và đây là cái tĩnh mạch chủ trên. Superior vena cava and inferior vena Dục cava. tĩnh mạch chủ dưới. The terminal crest or crystal Cái terminalis. tận. The right atrial appendage. Cái tiểu nhĩ phải đây. The coronary sinus with Cái xoang vành. with its valve, the Thebesian valve. Cái van Thebes. The Eustachian valve or valve of the Cái inferior van vena cái cava. van Eustache của tĩnh mạch chủ dưới. And the base of the tricuspid valve. Đây cái phần đáy của cái van ba lá. And these are the positions where atrial septal defects occur at the superior and inferior caval rim, which is Thông the liên nhĩ sinus so tĩnh defect. mạch chủ trên, so tĩnh mạch chủ dưới. I've shown defects in the fossa valis as fenestrated, multiple, Thông liên nhĩ mà lỗ nguyên phát mà lỗ thứ phát mà ở cái vùng hố bầu dục nó có nhiều lỗ, đây mình gọi là cái dạng sàn đây. because defects on the atrial septum are fenestrated in about 50% of cases. 50. Thì cái thông liên nhĩ mà có nhiều lỗ ở cái vùng này á, thì thường nó chiếm 50% các trường hợp thông liên nhĩ. I've shown the coronary sinus septal defect at the origin of the coronary sinus. Đây là thông liên nhĩ thể xoang vành này. And we've shown the position of ostium primum atrial septal Đây là defect. lỗ thông liên nhĩ nguyên phát trong cái thông liên nhĩ nguyên phát. I don't know how good your English reading is, but while we're doing it, here is the legend to each figure. Thực sự là dưới này chẳng qua là hình chú thích của cái hình phía bên trên thôi. As you saw from chapter 1, the legends disappear and the pictures zoom up so that they fill your entire screen. Và nếu như mà mình bỏ xóa đi trong cái máy đó, mình có thể bỏ phần này đi và mình zoom lớn cái này lên, mình nhìn cho rõ. So we'll start off looking at the patent foramen ovale. Mình nói đầu tiên về cái tồn tại lỗ bầu dục. The foramen ovale is patent in humans in about 1 in 5 people. So Với người lớn thì khoảng 1/5 cái số người lớn có cái tồn tại lỗ bầu dục. So there are lots of people in this room that have got a patent foramen ovale. Nếu mà tính theo tỷ lệ đó thì ở đây mình cũng có rất nhiều người có tồn tại lỗ bầu dục. And most of the time it's held in the closed position, but during Valsalva maneuver such as coughing, it opens, and if there's particulate matter on the right side, which is normally metabolized in the lung, it can escape onto the left side and do serious damages like a stroke. Thông thường á, thì cái ở vị trí do cái áp lực phía bên nhĩ trái nó cao hơn, nên cái van này nó bị đóng lại. Tuy nhiên khi mà mình làm cái nghiệm pháp Valsalva thì cái chỗ này cái áp lực phía bên nhĩ phải nó sẽ tăng lên, có thể nó làm thông thương qua. Và nếu như trong trường hợp thông thường á thì hoặc là cái cục máu đông hoặc là khí đó nó lên phổi, nó được lọc đi, nó sẽ không qua tim trái. Nhưng mà trong trường hợp mình làm nghiệm pháp son Valsalva đó, nó có thể thông qua lỗ này, và nếu như nó có một cái tắc nghẽn nào đó nó vào đây, cục máu đông mà nó qua đây và nó qua tim trái, mà có thể nó gây nên cái đột quỵ. So if 1 in 5 have this defect, it's one of the commonest ASDs and is noteworthy in terms of the fact that we have several examples of this. Như vậy là đây là cái thể mà thường gặp nhất, là chiếm 1/5 cái dân số. And I don't know whether you remember, but here is the scan corresponding to the scan and the echo picture. Cái này là cái scan mà tương ứng với lại cái hình siêu âm đây. So here is the superior part of the fold of the atrial septum. Đây là cái phần cái gập nếp ở phần trên của cái vách liên nhĩ. The superior cava. Cái tĩnh mạch chủ trên. The appendage. Cái tiểu nhĩ. The flat valve of the fossa with cái septum primum. Cái van của lỗ bầu dục. And the limbus of the fossa ovalis. Đây là cái lim, gọi là cái chi của cái limbus, cái hệ the inferior vena cava của vách liên nhĩ, tĩnh mạch chủ dưới. And the Eustachian valve, which joins with the Thebesian valve. Cái van Eustache mà Eustache là nó ở dưới tĩnh mạch chủ dưới, nó liên tiếp với van Thebes ở chỗ này. And in the apex of this triangle, the triangle of Koch, lies the AV node. Và ở đây chúng ta thấy ở cái vùng này nó có một cái tam giác, người ta gọi là tam giác Koch. Thì ở đỉnh của tam giác Koch này là cái vị trí của nút nhĩ thấp. So
PVN is pulmonary vein, right pulmonary vein, patent foramen Cái tĩnh ovale, mạch phổi phải, cái lỗ bầu dục, right and left atriums, nhĩ right phải, nhĩ and trái, left thắt ventricles, phải, thắt trái, and the left cái tĩnh pulmonary mạch vein. phổi trái. And I've used a combination of black and white and imaging views to Ở đây show chúng ta sử you dụng luôn cả cái 2D và cái kết hợp với lại màu. it's very difficult to see such lesions when you don't use color. It might Thực sự là với cái lỗ thông nhỏ stop và nếu being mình there. dùng 2D không á thì mình rất là khó thấy, mình phải dùng tới màu thì mình mới thấy được cái luồng xanh. So, small patent foramen ovale. Cái lỗ bầu dục nhỏ. Now I've used this in a different plane. This is a plane we obtain usually in the subcostal position in young children. Ở đây là cái mặt cắt ở dưới sườn á, mặt cắt dưới sườn và ở trẻ em nhỏ mình có thể We thấy match the echo with the pathological picture here. cái siêu âm mình chồng hình qua đây. And the fan shows subcostal coronal imaging in the so-called four-chamber plane. Cái đây là cái mặt cắt nó gọi mặt cắt mặt phẳng trán cắt qua cái And you tim như see thế này. the pectinate muscles within the right atrium around the vestibule of the tricuspid valve. Mình ở đây mình thấy có rất nhiều cái dải cơ lược của cái là đặc trưng của cái nhĩ phải ở đây. The limbus of the fossa ovalis here called the Cái inferior and limbus của superior cái limbs. hố bầu dục, cái này một dưới và này là trên. And this is nothing other than a fold of tissue. It's not really part of the atrial septum except for a small. Như hồi nãy đầu tiên chúng ta nói về cái vách đó, chúng ta ở đây chúng ta nhìn thấy dễ hơn, tức là đây là một cái nếp gấp, giống như cho thấy đây là cái nếp gấp chứ nó không phải là một cái vách rất là rõ ràng. Here's the eustachian valve guarding the inferior vena cava because you're looking down into the floor of the heart here. Tức là mình giống như là mình trên mình nhìn xuống thì ở đây là cái tĩnh mạch chủ dưới và đây là cơ van eustachi đây. You can see the pulmonary vein and the origins of the left atrial tĩnh mạch appendage phổi và cái xuất phát của tiểu nhĩ trái. with this infolding of tissue which is Cái nếp gập góc này. characteristic of the left atrium. Cái nếp gập góc này nó là đặc trưng của cái nhĩ phải, nhĩ trái. So now the specimen moves and you can see both the right pulmonary artery and the Mình nhìn descending thấy đây cả aorta tĩnh mạch phổi phải, tĩnh mạch phổi trái này. and the pulmonary veins draining into the left atrium. Cái tĩnh mạch phổi này nó đổ về nhĩ trái. The delicate foramen ovale, which Cái lỗ sometimes looks like bầu it's dục. not patent. The left ventricle sitting on Thắt top of trái, the liver thắt trái ở trên, thắt phải dưới. and the right atrium. Something strange happened there. Okay, didn't move. We can also see this very commonly in the operating room in Mình adults thấy nó thường gặp trong cái phòng mổ tim của người lớn. and older children where the flap valve remains open. And here you can see the flap valve of the atrium, which is nothing other than primary atrial septum. Cái này là cái van, cái lá van của phía bên nhĩ phải đó. Thực sự ra khi mình mổ ra mình còn thấy như thế này. Nó thực sự là cái di tích của cái vách nguyên phát của vách liên nhĩ. And you can see the rims of the fossa ovalis here. And you can see that the atria empty into the septum, into the left atrium, is through a fenestrated fossa ovalis. Mình thấy cái đường này, cái đường vào từ bên nhĩ, đây là nhĩ phải là qua đây nhĩ trái. Chúng ta thấy ở đây nó có một số cái lỗ nhỏ đây, nó qua phía bên trái này. And this was obtained with the subcostal, so this is the picture of the transducer, again showing the same orientation as we see from the subcostal view. Ở đây mình siêu âm, mình sẽ thấy đây là cái đầu giò này, mình nhìn qua đây mình sẽ thấy. And that's what it looks like when you see it on the echocardiogram. You Mình just nhìn see sẽ thấy như này. the posterior part of the aortic root here. Cái phần sau dưới của cái gốc động And mạch here, chủ. right adjacent, is the small atrial communication. Ở đây là cái chỗ mà thông thương giữa nhĩ phải nhĩ trái này. Here's the same specimen turned on its side, but in a patient with tetralogy of Fallot, Đây là một cái bệnh nhân bị tứ chứng Fallot, where the right to left shunt almost always ensures that there's patency of the foramen. tức là khi đó mình thấy có cái luồng sinh từ nhĩ phải qua nhĩ trái, thì mới xác định là đây là có cái
tồn tại lỗ bầu dục. You see the large aortic root of the tetralogy Cái động mạch chủ rất là giãn, and gốc the động mạch chủ limbus giãn. of the fossa ovalis Đây là cái gốc cái with the limbus của cái communication hố bầu between dục. the right atrium above and the left atrium below. Mình thấy đây cái hố bầu dục đây, rồi cái lỗ bầu dục đây. And here you can see escaping through this a small left to right atrial shunt. Nhĩ. Ở đây mình thấy là trái qua phải. And that's transesophageal long axis view. Now we can look at this by a number of different techniques. And here is a salt water injection. I don't know whether you're going to see any patients, but when we have patients, we'll take a bottle of water and show you how contrast echoes are made. Nếu mà có bệnh nhân thì mình sẽ làm cái nghiệm pháp nước muối khuấy đảo này, mình sẽ thấy nó rõ. So the injection is done into the systemic venous part of the heart, and then it goes to the right atrium. And from the right atrium, there is also a small amount of right to left atrial shunting present. Ở đây vì cái lỗ thông như thế này cho nên cái nước muối nó đi vào trong cái nhĩ phải, và tuy nhiên nó vẫn có một phần nhỏ nó đi qua cái lỗ thông liên nhĩ, nó vào qua nhĩ trái. The echo is an interesting indicator because when the salt water has a microbubble that goes on the left side of the heart, it's as easy to see as the right side and doesn't reflect saturation concentrations. Thì chúng ta thấy rõ ràng từ đây nó sẽ có nước muối đi qua đây thì rõ ràng có cái dòng máu, nhưng máu tương tự như vậy, máu cái bảo hộ oxy thấp nó có thể qua đây. There's another interesting phenomenon here, that as the right side of the heart fills, khi mà cái tim phải nó được đổ đầy máu, you see this little black area which represents a left to right shunt of undiluted blood from the left atrium coming in before it's got bubbles in it. So you can see a left to right and a right to left shunt. ở đây mình thấy cái vùng này là cái vùng không có bị cái nước muối đó nó che đó, chúng ta thấy có nghĩa là ở đó nó có cái luồng máu đi từ trái qua phải trước đó, sau đó mới thấy cái luồng máu từ trái qua phải, nghĩa là ở đây nó có hai chiều. It's easy to see when it's moving. Look at this little black shadow there, areas Thấy of cái left to vùng right shunt. màu đen như thế này đó. Okay. Now we'll go and look at small foramens. Often there's a deficiency in the fenestration within the septum primum, which forms the base of the floor or the floor of the atrial septum. And here such a small defect is identified both on the specimen and the echocardiogram. Ở đây mà cái lỗ này á, thường là do cái vách nguyên phát, cái vách liên nhĩ nguyên phát nó bị khuyết một xí, và nó làm cái hai bên nó che không có kín được, cho nên ở đây Left atrium and right có cái lỗ bầu dục. And here's this little defect here, no bigger than the tiny fossa ovalis, and of the same hemodynamic consequence. Và ở đây cái lỗ này nó không quá lớn, nó nhỏ, cho nên cái về mặt huyết động thì nó cũng không có gì khác so với một cái tồn tại lỗ bầu dục. Is the coronary sinus with its little valve and the eustachian valve going down to the triangle of Kochia, and this is where the AV node lies. Cái chỗ này là chúng ta thấy đây là cái tam giác cốt và cái đỉnh của tam giác cốt. Đây là cái chỗ cái nút nhĩ thất nó nằm chỗ đó. Now I've got another specimen that has an equally small hole in it. Ở đây chúng ta thấy một cái lỗ rất But nhỏ we're này. going to look at that rather than in the coronal plane. Turn the plane round sagittally and pass it through the atrial septal defect here. And here you can see the little shunt. I've shown you how we turn Ở đây mình the quay fan. cái mặt cắt nó về dọc theo như thế này để mình cắt qua cái vách liên nhĩ. This shows an image in the other plane. So there's the oval defect in black, and here you can see again the little left to right shunt across this fossa ovalis defect. Mình ở đây mình thấy cái là vách cái chỗ luồng thông này từ nhĩ trái qua nhĩ You can phải đây. recognize the spine, the descending aorta, and the Cái inferior cột vena sống, cái động cava mạch in chủ, that order, cái and the tĩnh blood mạch chủ flow dưới, coming out the superior vena cava and the shunt at atrial level.
Và cái tĩnh mạch trụ trây này, chúng ta thấy tĩnh mạch trụ trây. This is a big hole Đây là cái lỗ khá lớn, taken in a patient from autopsy and is taken in the 4-chamber plane. ở đây là một cái mẫu nghiệm tử thiết, và đây là trên cái siêu âm tim bằng cách 4 buồng một, Placed over the apex of the heart and yielding the classical 4-chamber atrial septal defect. ở đây mình thấy có cái mặt cắt 4 buồng và có cái hình ảnh kinh điển của And Thông here you nhĩ. see the limbus of the fossa ovalis with only a minimal amount of the residual septal primum present in this defect. Ở đây mình thấy trong cái vùng này, cái hố bầu dục này, nó chỉ có một phần rất là nhỏ của cái vách liên nhĩ nguyên phát nó còn lại thôi, là còn phần kia đó là bị lủng. The shunt is anastomosing from both the right and the left pulmonary veins, coursing across the atrial septal defect towards the tricuspid valve. Giờ mình đây thấy là cái tĩnh mạch phổi phải, tĩnh mạch phổi trái nó đổ máu thì thông qua cái lỗ vách cái lỗ thông liên nhĩ, nó đi về phía cái thấp phải. I want you to look very carefully at this defect in an autopsy specimen. Mình nhìn kỹ vào chỗ đây một xíu. And there you see the magnified view. And here is a patient with almost an identical defect at Cái the time of bệnh surgery. nhân khác cũng có cái tương tự, cái tổn thương tương tự vào trong lúc mà đang mổ này. The defect proved too big for a device which had previously been placed in here and had to be retrieved from the pulmonary artery by the surgeon after it embolized. Cái dụng cụ, cái lỗ thông này nó lớn, nhưng mà cái can thiệp tim mạch vẫn cố gắng bỏ một cái dụng cụ, đóng cái dụng cụ vào đây, và sau cái dụng cụ nó bị trôi, và cuối cùng sau đó là phẫu thuật viên phải mở ra để lấy cái dụng cụ ra. This picture was taken at the time of the heart operation with the atrium open. So this is the right atrium that's been opened here. Cái này chúng ta thấy đây là nhìn từ bên phải qua đó, cái nhĩ phải mình đang mở ra, mình nhìn sau xuống qua cái vách liên nhĩ, và phía sau đây là cái nhĩ trái. The patient is on cardiopulmonary bypass with the superior vena cava Tĩnh mạch trụ trây nó đang có cái and canuyên trong này, inferior vena cava tĩnh mạch trụ cannulas dưới in cũng có cái place. canuyên để mình lấy máu tĩnh mạch về chạy Okay. tuần hoàn ngoài cơ thể. And you can see this tiny little rim that is remnant of the septum primum defect, where the septal secundum defect, of the septum secundum in the limbus of the fossa is present around the defect. Và mình thấy ở đây cái vách liên nhĩ nguyên phát á, cái vách nguyên phát nó còn lại có một cái di tích rất là mỏng ở chỗ này. And in order to show this defect again, we've looked at this in short axis view from the Mình nhìn qua bằng cách parasternal view. trục ngắn. And you can see here just small rims present, Cái đây là cái rìa tĩnh mạch, cái động mạch chủ nó rất là ngắn. an ostium secundum defect, and here is 1 centimeter. So this defect is about 15 millimeters in length in this place. Cái này nếu mình coi cái thang này là 10 mm thì đây khoảng There's 30 a very mm. small rim over here, Cái as rìa well này nó as in the superior area near the pulmonary vein, which cái made this rìa trên nó gần cái tĩnh mạch phổi nên nó cũng ngắn. a difficult placement for a device, and this is the consequence if the device embolizes. Và khi mà cái chỗ này nó rất là khó đóng, khi mà cố gắng mình đóng thì đôi khi nó sẽ gây biến chứng là nó trôi cái dụng cụ. Here is another big hole, and Đây this là is một cái lỗ thật khác. very interesting. You see, this is the limbus of the fossa ovalis, taken again in an apical 4-chamber view. We'll Mình just thấy take là that cái off. đây là cái mặt cắt 4 buồng, và đây là cái limbus của cái vách liên And nhĩ, you can see part of the septum primum remaining. là một phần của vách liên nhĩ nguyên phát Here's the coronary sinus and the tricuspid cái valve. son vành, cái van ba lá. And here is the defect showing subcostal views of the left atrium with the pulmonary veins, a small part of the right atrium, and the hepatic veins and inferior vena cava Mình cắt draining dưới sườn này mình sẽ thấy đây là cái tĩnh mạch towards gan the đổ heart, về, và đây là nhĩ phải, nhĩ trái, và đây là cái lỗ And thông liên nhĩ, đây là cái tĩnh a mạch very phổi đổ về. large shunt coming across the atrial septum from both the left pulmonary veins and the right pulmonary veins, not visualized in this example. Mình thấy đây cái tĩnh mạch phổi trái thì đổ về đây thấy rõ, còn tĩnh mạch phổi phải mình ít thấy hơn.
as I said, a lot of atrial septal defects that we see are not single defects, but because they're a deficiency in septum primum, and it starts to become a net, and there are multiple holes. So here's an example of a septum primum defect, an ostium secundum defect, confined within the limbus of the fossa ovalis, with the larger usual kind of defect at the top of the atrial septum, but with some breakdown of the tissue within septum primum in other areas. Mình thấy đây là cái giống như nãy tôi đã nói là có rất nhiều cái trường hợp là lỗ thông liên nhĩ, nó không phải là đơn độc, nó nhiều. Ví dụ ở đây chúng ta thấy một cái lỗ này là cái lỗ rất là thông thường gặp, nó nằm ở trong cái vùng hố bào dục. Tuy nhiên ngoài cái lỗ này nó còn có 1, 2, 3 lỗ khác nữa, nó nằm cách xa hơn. Và đôi khi cái vách liên nhĩ mà cái vách nguyên phát á, nó có rất nhiều lỗ giống như một cái màn lưới, nó lỗ chỗ như mình gọi là cái sàn á. Now remember that 2D echo is nothing other than a slim, thin slice of tissue. So there may be more holes, and the only way you can see that is to move the probe backwards and forwards along the confines of the atrial bởi vì septum. giống như từ hôm qua giờ mình nói là cái mặt cắt 2D nó giống như là một cái mặt cắt rất là mỏng trong cái tim thôi, cho nên khi mình cắt mình thấy được vậy rồi, mình nghĩ là không phải là chỉ có một bấy nhiêu lỗ, mà mình phải quét cái đầu dò ly xuống để mình phát hiện tất cả những cái lỗ ở trong cái không gian 3 chiều của nó. Nevertheless, if you look carefully, there is a ostium secundum defect, one up here at the top rim. There are 2 in the center here, and the jet is fusing together, and a phenomenon known as entrainment or Coanda effect. And there's one down at the lower part of the septum. Một lỗ ở đây, 2 lỗ ở đây, nó mặc dù 2 lỗ riêng biệt, nhưng mà khi mà dù cái luồng máu đi ngang qua thì nó có hội chứng cái hiệu ứng gọi là Coanda, hoặc là hội chứng cuộn, xoắn cuộn vào, cho nên cuối cùng 2 cái này nó tạo thành cái hình ảnh giả, nó giống như là chỉ có một cái luồng thở thôi, chứ thực sự là một luồng thông nhưng mà nó có 2, đó là hiệu ứng Coanda. So here you see the big one is really a fusion of 2 jets that come together and look like one. Dạ, thì tức là nó lại là 2 cái luồng thở, 2 cái luồng sinh nó tạo thành giống như là hình ảnh của một luồng sinh. Now here's another example taken by the transesophageal route, and the fossa ovalis was imaged here, and you can see 1, 2, 3, 4, 5 holes within the atrial septum. Ở đây mình thấy có 5 lỗ thông liên nhĩ này. And this patient had other diseases but had a fenestrated ASD as well. And Bệnh nhân này nó có bệnh lý khác, nhưng mà ở đây mình thấy có cái lỗ thông liên nhĩ. At the time of surgery, and the arrows indicate the position of these little multiple atrial communications. Ở đây có 4 cái mũi tên, nó chứng tỏ cho chúng ta thấy là có 4 cái lỗ thông. Which, when you take the summation of the size, were really quite a substantial shunt between the left atrium and the right atrium. Nếu như mà mình cộng lại tổng cái 4 cái luồng này hoặc là còn nhiều hơn nữa thì mình thấy là cái luồng sinh nó khá là lớn. And again, you can see 1, 2, 3, 4. And you may not see them all at the same time. They may occur at different times. Và đôi khi bởi vì các thay đổi cho nên đôi khi ít khi mình thấy trên một lượt mình thấy tất cả những cái lỗ thông. With actually interestingly different velocities represented as well across the 4 defects. 1, 2, 3, 4. Here are bigger fenestrations. There are bigger holes and less ostium primum remaining. This specimen was cut in a subcostal view, showing the inferior cava, the right atrial appendage, and the superior vena cava around the back of this. Mình thấy đây có rất nhiều lỗ thông liên nhĩ. Đây là tĩnh mạch chủ dưới, đây là cái tiểu nhĩ, tĩnh mạch this chủ again trên. is a transesophageal echo at the time of surgery. Siêu âm qua thực quản. And you can see at least 2 big holes. Có ít nhất là có ta thấy được ở The đây có 2 echo lỗ. picking this up, but not these. Cái lỗ, bởi vì cái mặt cắt của siêu âm đi như thế này, thì mình thấy 2 lỗ này và mình thấy mấy cái lỗ này. A smaller hole below, unlike what we see over here, but definitely 2 different atrial shunts present. Đây này thì mình thấy được 2 cái lỗ lớn. In patients that have elevated left atrial pressure for any length of time, and especially if this starts early in life, the septum primum, as we showed you in the transposition, tends to bulge through the fossa ovalis,
And as it is pressed by the difference of pressure between the left and the right atrium, it becomes aneurysmal. And Và here is, trong cái trường hợp mà có chân áp giữa nhĩ trái và nhĩ phải, nếu mà chân áp nó càng sớm á, và nhĩ trái nó càng cao thì lúc đó là cái vách thông liên nhĩ, cái vách liên nhĩ nó nguyên phát nó bị đẩy ép vào trong cái lỗ của hố bầu dục, và lần cái áp lực nó càng cao, nó làm cho nó tạo nên một cái túi phình của cái vách liên nhĩ. So, when this happens, this is taken from a subcostal coronal plane passing through the plane of the atrial septum. Ở đây mình cắt dưới sườn, chúng ta cắt qua cái vách liên nhĩ. There you see the aneurysm, but the hole is in a different place from the aneurysm. Ở đây mình thấy được cái túi phình, nhưng mà cái lỗ thực sự thì nó không phải nằm ở chỗ túi phình. Here's the hole presenting through the atrial septum, but the hole is on the side there. Excuse me, I didn't mean to get undressed. Ví dụ như ở đây mình thấy là cái túi phình, nhưng mà cái lỗ nó có thể nằm ở phía một bên đây. So here you see the aneurysm, and when we put this into play, you'll see the aneurysm bulging depend on the difference of pressures between the atrium, but the hole is in a different place. It will say the word shunt here. Watch. So there's the aneurysm, and there's the shunt, and a completely different part of the atrium down at the bottom of the hole. Cái lỗ sinh, cái luồng sinh thì nó khác, nó không phải ngay cái chỗ đó. In tricuspid atresia, for example, the atrial septum now bulges between the right atrium and the left atrium and can be aneurysmal as well. So here we're looking at a patient with tricuspid atresia. Here's the left ventricle and here's the right ventricle and the right atrium, right ventricle small. And we've opened the back of the left atrium and you can see the fenestration in septum primum, that is the normal mechanism, but that the septum has extended and become aneurysmal and is prolapsing into the funnel of the mitral valve and has an additional hole present in it. Ở đây mình thấy đây là cái thất phải, nhĩ phải, nhưng mà ở đây nó bị teo van ba lá. Vì teo van ba lá cho nên cái áp lực ở bên này chắc chắn nó phải cao hơn bên này do dòng máu đi qua đây. Và cuối cùng cái áp lực mình chênh áp nhiều càng ngày nó làm cho cái vách liên nhĩ này nó bị phình ra, nó thành một cái túi phình, mà ở đây trên cái túi phình nó có cái lỗ thông liên nhĩ. This again was taken transgastrically, and you can see here that the apex is down here. Here is the ventricular septum with the little left to right shunt across it. Here is the atretic tricuspid valve, and here is septum primum, which as you can see is bulging into the funnel of the mitral valve. Đây là cái mà cắt siêu âm qua thực quản, nhưng mà mình đẩy sâu xuống dạ dày, mà mình cắt xuyên qua dạ dày thì mình sẽ thấy đây là nhĩ trái, thất trái, thất phải. Chỗ này van ba lá bị teo, và đây là cái vách liên nhĩ. Chúng ta thấy cái vách liên nhĩ này nó bị phình, có túi phình ra đây, nó chỗ này. So just let's look at that. Here comes the atrial left to right shunt. Let's go and look without color first. So you see there is the aneurysm of the septum bulging into the funnel of the mitral valve. Ở đây này anh chị thấy nó có túi phình nó rất là lớn, và nó chạy xuống And then gần here sát comes the pulmonary venous blood nó xuống cái van hai lá chỗ này. into the left atrium and goes around the aneurysm and through the valve and obstructs and obscures the picture of the aneurysm again. Và mình chỉ thấy đây cái van cái túi phình nó xuống tới dưới này ngay chỗ cái van hai lá luôn. Now, as you know, atrial septal devices have been used to close atrial septal defects. This was an adult. I got this picture from the Mayo Clinic. Đây là cái hình mà chúng ta biết từ lâu rồi, là chúng ta có thể dùng dụng cụ đóng thông liên nhĩ để đóng cái lỗ thông liên nhĩ. Và đây là cái hình mà tôi lấy từ cái bệnh phẩm của cái Mayo Clinic. Here is an Amplatzer device seen from the right atrial surface and from the left atrial surface. Mình nhìn đây là cái dụng cụ, mình nhìn từ phía bên phải qua, ở đây mình nhìn từ phía bên trái qua. Here comes a pacer wire from the superior vena cava and into the right atrium. Đây là cái điện cực để máy tạo nhiệt nó đây từ cái tĩnh mạch vũ trang đi xuống.
the patient also had a minor problem because there is a prosthetic valve, a catheter-induced prosthetic valve placed across the mitral valve, probably to prevent mitral insufficiency. Ở đây chúng ta thấy nó có cái van nhân tạo ở chỗ này. So what I wanted to show you is the right and left atrial discs of an unplugged device. Ở đây mình thấy cái hình của cái đĩa phải và đĩa trái của cái dụng cụ unplugged. And they can be seen echocardiographically in a number of planes. Here I've chosen an apical 4-chamber plane in the top picture and a parasternal short axis in the bottom picture. Ở đây mình thấy rõ ràng là đây là cái phía mặt cắt 4 buồng tim, chúng ta thấy cái đĩa bên phải, và ở đây mặt cắt cạnh ốc trục ngắn đi, chúng ta cũng thấy cái đĩa bên phải nó nằm đây. And you can see the little screw which had the wire on it that came on the inside of the catheter. Ở đây mình thấy cái chỗ này là cái chỗ để mà cái with the right atrial disc and a portion of the left atrial disc seen with the atrial septum in between the two. Ở đây là cái vách liên nhĩ nó nằm ở giữa. And here from below, this is not the same patient. This is one of my pediatric patients with the successful device placed across the atrial septum, a large device holding the back of the aortic root because of a small inferior and anterior rim of the cái ai làm các chị biết bởi vì do cái đây là một bệnh nhân nhi mà cái rìa của động mạch phổi nó động mạch chủ nó ngắn, cho nên cuối cùng mà mình làm oversize ở đây nó kẹp cái động mạch chủ đây, left and right. cái đĩa trái và đây là đĩa phải đây, cái động mạch chủ đây. Okay. So the next kind of communication at atrial level is we call the sinus venosus ASD. Cái thể tiếp theo là thông liên nhĩ thể xoang tĩnh mạch. And these are subcostal coronal cuts, as you can see here with the echo Mặt cắt and dưới with the sườn này plane. chúng ta thấy. We take the plane and what you see is a very large superior vena cava. Ở đây cái tĩnh mạch chủ đen lớn The này. right atrial appendage. Cái tiểu nhĩ phải. This is not a fossa valus defect because here is the fossa valus. Ở đây là cái hố bầu dục ở đây. Here's the outside of the heart. The atrium has been opened and you see cái này là phía bên ngoài tim. the pulmonary veins coming towards the junction of the superior vena cava and the atrium. Và ở đây mình thấy cái tĩnh mạch phổi này nó chạy vào ngay cái chỗ khớp nối giữa cái tĩnh mạch chủ trên với lại cái nhĩ phải. And here's the entrance of the azygos vein. Đây là cái chỗ cái tĩnh mạch đơn nó đổ vào tĩnh mạch chủ trên. And when adult people find things that look like a large left to right shunt at atrial level and the foramen is intact, this is the commonest next position for where the defect is in the atrial septum. Nếu như mà ở người lớn chúng ta thấy cái vách liên nhĩ ở trên cái vùng này nó nguyên vẹn mà có cái luồng sinh từ trái qua phải biểu hiện trực tiếp và gián tiếp chúng ta thấy, thì khả năng đây là một trong những nguyên nhân thường gặp nhất. So here we are looking at three specimens. Here's the superior vena cava and it looks like it straddles the atrial septum as much the same way as the aortic root straddles the ventricular septum in tetralogy. Ở đây cái tĩnh mạch chủ trên này nó giống như nó cỡ ngựa trên cái vách liên nhĩ, tương tự giống như cái động mạch chủ nó cỡ ngựa trên vách liên thất trong tương chứng pha lô. Now this patient has a little aneurysm of the atrial septum as well in the fossa valus, so you'll get to see that when the labels go off and the image starts to move. Ở đây bệnh nhân này cũng có một cái phình vách liên nhĩ nhỏ này. And it suggests that the right atrial pressure is elevated because the aneurysm, like a windsock, is projecting into the left atrium. Ở đây chúng ta thấy cái áp lực nhĩ phải nó khá là cao, tương đối cao, bởi vì ta thấy cái túi gió, những cái hình này giống như hình túi gió nó lệch về phía bên trái. And here you can see the superior vena cava, Tĩnh mạch and chủ it trên overrides this part of the cỡ ngựa atrial trên septum. cái vách liên nhĩ. Here in this different patient, you see the fossa is present, Ở đây cái hố bầu dục nó nguyên vẹn. septum primum effectively closing the atrial septal defect. But I'll show you this override here, which is really quite characteristic. There's the override of the atrial septum with the left atrial area here and the pulmonary veins coming from behind. Cái tĩnh mạch ở đây là cái nhĩ trái, cái tĩnh mạch phổi nó nằm phía sau này, nó chạy ra phía sau một xí, nó đổ vào đây. And the right pulmonary artery above. So left atrium, right atrium, superior cava and right pulmonary artery. Đây là cái tĩnh mạch phổi phải, còn đây là tĩnh mạch chủ trên.
Here's another example, but we took this in the opposite cut. So we looked at the subcostal coronal cut, and then we turned the plane 90 degrees and looked up towards the superior vena cava. Như đây là cái mặt cắt mình cắt ngang ở dưới bụng và mình sai 90 độ để mình sẽ có mặt cắt dọc theo cái tĩnh mạch chủ trên và tĩnh mạch chủ dưới. And here's the slice going through the defect. Và cái này nó đi qua cái chỗ cái thông liên nhĩ đây. And here you see how these all come together with the superior caval vein and the pulmonary vein and the defect all in the same location. Và chúng ta thấy ở đây cái tĩnh mạch chủ trên, cái tĩnh mạch phổi nó nằm gần chỗ Here's đây. the fossa valus way out of the way. Cái lỗ hố bầu dục ở đây. And here's the echocardiogram showing front here and back there. And again, the aorta overriding, I beg your pardon, the superior vena cava overriding the left and right. Cái đây là cái tĩnh mạch chủ trên nó cỡ ngựa trên cái vách liên nhĩ. And the interesting thing that you could see if you do contrast echocardiography is that there is actually a small right to left shunt from the vein overriding the defect here. Nếu mình bơm cái nước muối khuấy đảo vào đây thì mình sẽ thấy But một because phần of nước the muối nó large qua đây. left to right shunt, it's diluted and not easily recognizable by saturation. Tuy nhiên bởi vì chủ yếu là do cái lượng máu này nó qua đây rất là ít, do đó nó sẽ không làm ảnh hưởng đến cái độ bão hòa, mình không thấy cái độ bão hòa nó giảm xuống. Here's another one at the place of surgery, and here we again looking at the sagittal plane here, Ở đây bệnh nhân đang được mổ này, and you can see the pulmonary vein, tĩnh mạch phổi, the superior tĩnh mạch chủ cava, trên, the left atrium, nhĩ and the trái. rim of the defect, Cái chỗ này là cái bờ của cái lỗ thông liên nhĩ. with the oval fossa way away from where the defect is, and here's the Và tricuspid valve. cái hố bầu dục nó cách xa khỏi cái lỗ thông liên nhĩ And đây. here is another echocardiogram showing color flow Ở đây mình thấy cái and the lỗ máu, override of the superior cái cava tĩnh mạch chủ of the trên nó left cỡ and ngựa trên right vách liên nhĩ. atriums. À. So you can see the right to left shunt here. The Ở đây blue mình thấy có blood from the một chút máu superior để đi vena qua đây. cava, here represented by red color coming towards the Cái màu đỏ đó atriums, nó chạy qua cả shows a hai bên. little right to left atrial shunt. Now, a number of these patients, and I think this is actually the same echo patient, but this is a different specimen. This Cái is a siêu âm patient đều là cùng một nhân nhưng mà cái mẫu ở đây thì khác. from a newborn baby who had a vein of Galen malformation. That's an AV malformation. We've shown you one in the brain. Bệnh nhân này là sơ sinh mà nó có bất thường cái tĩnh mạch Galen ở trong não. And from an early part of embryogenesis, there is an increase in venous return to the superior cava. Và chính vì cái túi phình cái bất thường của tĩnh mạch Galen trong não cho nên nó làm tăng cái cung lượng tim liên não và nó làm tăng cái lượng máu trở về lại cái tĩnh mạch chủ trên. And a number of these patients also have a sinus venosus ASD. Perhaps the torrential flow prevents the natural process of closing the sinus Và một venosus. tỷ lệ cũng khá lớn cái bệnh nhân nó có cái lỗ thông liên nhĩ thể xoang tĩnh mạch, có thể là bởi vì do ngay từ rất sớm á, cái dòng máu từ trên này nó đổ về nhiều quá, nó làm cản trở cái sự hình thành của cái vách liên nhĩ ở cái vùng này. And so you can see the azygous vein, Tĩnh mạch you chủ see trên, the tĩnh mạch septum primum Ôi dạ. defect, but the person that did the dissection cut this off here, so there's a little divot over here. Here's the oval fossa, đây là and this hố bầu is the dục. right ventricle. Đây là cái vách bên là thấp phải đây. Okay, and again you see this giant override of the atrial septum by the large superior vena cava. Ở đây là cái vách cái tĩnh mạch chủ trên nó rất là lớn và nó cỡ ngựa qua bên trái nó khá là nhiều. And a little bit of septum primum here, a large, this is septum primum separating in its upper area as the blood flow is also lifting the primum septum away from the secundum septum. Ở đây chúng ta sẽ thấy là bởi vì đây là cái vách liên nhĩ nguyên phát này, đây là vách nhĩ nguyên thứ phát, bình thường thì nó đi cùng với nhau, nhưng mà bởi vì có cái luồng máu trên nó đi xuống quá là lớn cho nên nó tách đôi cái đó ra, mình thấy bây giờ nó có hai cái vách luôn.
inferior sinus venosus ASDs are much less common. I don't think I've seen more than 5 in my career. Thông liên nhĩ thể xoang tĩnh mạch mà ở chủ dưới thì nó ít hơn, và ông nói trong cái cuộc đời hành nghề của ông chỉ khoảng 5 ca. So they are related to the inferior vena cava in a similar way to the sinus venosus upper ones being related to the superior cava. Tức là cái này thì cái lỗ thông liên nhĩ, cái đây là xoang vành, và chúng ta thấy cái đây tĩnh mạch chủ dưới. Nếu như mà cái lỗ thông nó nằm ở chủ dưới thì mình nói là cái xoang. Here's the inferior vena cava. Còn ở trên thì mình nói là cái xoang thể xoang. Here's the fossa ovales, which is patent. Okay. Ở đây là cái hố bào dục. Here's a large coronary sinus. Cái xoang vành dạng lớn. Tricuspid valve with the right ventricle. Đây là over here. lá cái Pulmonary phải. trunk up here. Cái and here is this little defect. Cái thân chung động mạch đây. Separated from the rest of the heart by this limbus of the inferior part of the fossa ovales. Và ở đây mình thấy cái lỗ này nó ngăn cách bởi cái một cái cơ mô ở với cái hố bào dục ở đây. So here the Eustachian valve shows you how low this defect is. Here's the Eustachian valve here. Cái van Eustachi đây. Okay. Going up to here, and this defect is in the very lowest part of the interatrial communication. Và đây mình thấy là cái lỗ thông nó nằm ngay dưới chỗ cái van Eustachi đó, cho nên mình biết là cái chỗ này là nó rất là thấp. It looks like it might be an ostium secundum ASD, but the secundum septum is way away from this area. Nó thì nó nhìn thì nó giống như là cái thông liên nhĩ lỗ thứ phát mà trong cái vùng hố bào dục, nhưng mà tuy nhiên ở đây mình thấy cái hố bào dục nó nằm xa ra khỏi cái chỗ tổn thương đó. So perhaps you didn't like it, so I'll show you another one. Nếu như mình không thích thì ông sẽ chỉ cái ca khác. This is again a subcostal sagittal cut. Here you see the echo and the echo plane. Đây là cái mặt cắt của siêu âm, đây là So in this specimen we were able to identify the fossa ovales. Đây là cái hố bào dục. Here's the fossa ovales. Can you see it? Yeah. Thank you. And here is the limbus of the fossa. Đây là cái limbus của cái hố bào dục ở đây. And here is the inferior vena cava. Đây là cái tĩnh mạch chủ dưới này, tĩnh mạch chủ dưới. Mình sẽ coming off the inferior vena cava is the spur of tissue with a deficiency in it, representing an inferior sinus venosus. Ở đây có cái lỗ nhỏ này, nó cách xa cái lỗ bào dục ra, thì đây là cái lỗ thông liên nhĩ thể xoang tĩnh mạch. And again, we look down at the atrial septum in the inferior region, and this patient has got an ostium secundum ASD as well as the sinus venosus ASD. Ở đây mình thấy bệnh nhân có một cái lỗ thông liên nhĩ thứ phát ở đây, và dưới này nó có một cái lỗ thông của thể xoang tĩnh mạch chủ dưới. So there you see the one defect, and just down in the bottom you can see the other defect. Not so clear, but these ở are đây ông nói hai cái lỗ thông nhưng mà thấy nó là một lỗ à. Chết cái kiểu đó, không có biết gì cả là. Lại là nó có một cái lỗ phía dưới này nữa nhưng mà không thấy. Okay. The coronary sinus defect, as we mentioned, is a defect between the left atrial wall and the coronary sinus. Cái thông liên nhĩ mà thể xoang vành đó thì thực sự là nó là sự thông thương giữa cái nhĩ trái với lại cái xoang vành. The coronary sinus orifice, CSO, is nothing other than the conduit for the shunt from atrium, from the atrium to the coronary sinus. Cái lỗ của xoang vành đây thực sự nó chẳng khác gì một cái đường, giống như cái đường ống nó dẫn cái máu từ cái nhĩ vào cái xoang vành thôi. This heart is the same heart seen from the left and the right side. So I put the fans on to show that it's actually the same plane, but a mirror image one from the other. Đây là cùng một cái mặt cắt nhưng mà mình đi theo hai hướng để mình nhìn thấy cái hình ảnh mà nó soi gương với nhau. This is trái bên not phải. isomerism. Nó không phải là đồng phân nhĩ phải. So we take this away, and you can see. I took the only fans one at a time. So there's the right atrium, the oval fossa,
And here's this coronary sinus, which is very, very large here. Ở đây mình thấy cái lỗ bào dọc đây, cái hố bào dọc đây, còn cái Here's lỗ tricuspid cái lỗ valve này nó with rất the là lớn. right ventricle seen here. Nó đổ vào cái chỗ đây, chúng ta thấy đây là cái thất phải. Now here the pulmonary valve, the Tĩnh mạch phổi veins, trái, tĩnh mạch phổi. the pulmonary veins communicate directly with the left atrium. Nó đổ And vào then cái nhĩ phải, the nhĩ trái. coronary sinus enters this and goes over into the right atrium and presents there like that. Và cái lỗ này nó chạy chuyển qua cái lỗ này nó rất là nhanh chóng, nó khá là ngắn, nó chuyển qua đây. So here we can see the pulmonary veins entering the coronary sinus, coming across the coronary sinus and going into the right atrium. Ở đây chúng ta thấy cái tĩnh mạch phổi nó đổ vào đây, rồi nó chuyển qua bên đây. Này chắc mình gặp nhiều nè. And this is the typical picture that you see when you see coronary sinus defects. It's really at the back of the heart. It's actually even behind the mitral valve. We don't see the mitral valve here because the mitral valve is forward from the coronary sinus. Và ở đây chúng ta thấy là bởi vì nó đổ vào cái xoang vành, mà cái xoang vành chúng ta biết là nếu mà nó nằm phía dưới ngay cả cái van hai lá, cho nên khi chúng ta cắt phía sau đó, phía sau dưới chúng ta không thấy cái van hai lá ở phía trước nữa. So we know we're at the back of the heart. Chúng ta ở phía sau của cái tim. And as I mentioned to you, there's almost always a left superior vena cava in this condition. Và trong trường hợp này thì nó luôn luôn có cái tồn tại tĩnh mạch chủ trên trái. So if you give a salt water injection into the left arm and you follow the passage of blood, it goes from the left arm into the coronary sinus. From the coronary sinus, it runs into the left atrium, mixes in the left atrium, comes back into the coronary sinus and goes into the right atrium. Thì nếu như mà mình nói là có tồn tại tĩnh mạch chủ trên trái thì bắt đầu mình sẽ đặt một cái cách lông ở đây, bên tay trái, thì mình bơm cái nước muối khuấy đỏ vào, nó sẽ chạy vào trong cái tĩnh mạch chủ trên bên trái và nó sẽ chạy xuống cái xoang vành, và ở ngay cái vị trí xoang vành với là nhĩ đó nó sẽ có sự hòa trộn một xí, nhưng mà sau đó nó lại chạy vào cái xoang vành để nó qua phía bên phải. So I've represented the scan in only the 4-chamber plane, but not the long axis plane here. Ở đây chúng ta thấy cái mặt cắt 4 buồng. And this is a surgical defect of a coronary sinus septal defect. And here the sucker is being placed into the coronary sinus. Đây là cái ống hút mà phẫu thuật viên đặt xuyên qua cái lỗ của xoang vành đây, qua bên kia mình hút này. Here's the inferior vena cava cannula, and Đây là here's cái the canine superior tĩnh mạch vena chủ cava dưới, đây là cannula. canine tĩnh mạch chủ trên. Okay. So this is the coronary sinus defect covered by the ostium of the coronary sinus. Bây giờ ở đây mình thấy là cái lỗ cái thông liên nhĩ thể xoang vành ở đây. Here's the coronary sinus, and you're going to see the coronary sinus defect by means of the contrast echo. Và đôi khi mình có thể dùng cái siêu âm mà nước muối khuấy đảo, mình có thể phát hiện được So cái lỗ. let's stop it before we run it, and you see there's a foramen, there's the coronary sinus septal defect. Ở đây mình thấy đây cái lỗ cái Actually, I think it's here. This is it. here. Here's the coronary sinus septal defect. Ở đây mình thấy là cái thông liên nhĩ thể xoang So vành now đây. the bubbles arrive in the coronary sinus Và cái and bột go khí nó vào đây immediately across the coronary sinus defect into the left và nó atrium chạy vô ngay chỗ cái nhĩ trái liền. and fill the whole of the left atrium, and the coronary sinus blood flow is going. You see there's this black part of the atrium where the blood is coming out of the pulmonary veins without contrast and remains black. Và ở đây cái vùng tối này á, là bởi vì máu từ tĩnh mạch phổi nó đổ về, còn ở đây là máu từ cái tĩnh mạch chủ trên trái, nó mới trộn được cái. Now the mitral valve opens Và khi mà cái van hai lá nó mở thì nó xuống, and the blood flows into the left ventricle, nó vào nhĩ trái luôn, and the trái luôn. tricuspid valve opens at the same time, and the pacified blood goes into the right ventricle. Và khi mà cái van này, van ba lá nó cũng vừa mở ra luôn, thì lúc đó mình sẽ cũng đồng thời mình cũng thấy And then the only cái thing that muối nó you qua bên kia luôn. notice is as the salt water bubbles are trapped in the lung, the left atrium and the pulmonary veins remain free of contrast. So let me play that for you again and take the labels off. There's the defect. You see the bubblegram then shows the patency, although the major shunt is going in the other direction. Và đây mình thấy rõ ràng là cái máu nó lên cái đồng thời qua chỗ này, nó trộn với nhĩ trái, nó lên thất trái, và cuối cùng nó cũng đồng thời nó qua bên nhĩ phải luôn. But that tells the surgeon exactly where it is. He unroofs the coronary sinus,
and closes so there's no obstruction there. That's very important. And closes the coronary sinus orifice, and that's the end of the Cái operation. phẫu thuật này thì phẫu thuật viên sẽ phá cái trần của cái xoang vành đây, và mình phá cái lỗ lại thông lại bên này, có nghĩa là mình cho máu toàn bộ cái của xoang vành luôn, chấp nhận cái máu xoang vành nó sẽ đổ về phía bên trái. Now here's the coronary sinus entering the left atrium again in the parasternal long axis view. So we just confirm that this is the coronary sinus. Ở đây mình Here's the coi arrow cái there. xoang vành ở đây, Left atrium, aorta, right ventricle, chỉ trái, septum, động mạch and phổi left và ventricle. cái thắt phải. And there goes the bubblegram. Let's look at that again slowly. Và mình thấy rõ ràng là ở đây mình chạy chậm là mình sẽ thấy được cái nước muối nó đi vào trong cái So xoang vành there's và nó đổ control vào nhĩ trái. showing the coronary sinus, one beat. And then now the second beat shows the coronary sinus full. And then you see the coronary sinus septal defect right there. Đó, chỗ đó là mình thấy được cái thông liên nhĩ thể xoang vành đó. And then it fills the whole heart, the left ventricle, the right ventricle, and the aorta. And only this part of the pulmonary left atrium, which Tức receives là the cái mô pulmonary mạch máu đó, veins, cái nước muối cái đạo nó sẽ là phủ hết trong kia, chỉ có cái vùng này là máu từ cái đỉnh mạch phổi về, cho nên nó vẫn tiếp tục, nó là không có cái bóng khí. very easy and useful way to make a diagnosis in this condition. Cái này mình rất là dễ chẩn đoán, nếu mình dùng cái nước muối khuấy đạo mình chẩn đoán dễ. Now lastly, I'm showing this defect which is called a vestibular defect, which you've actually seen one of them before. A vestibular defect is a true atrial septal defect that occurs around about the entrance of the mitral and tricuspid valve. It is usually a small defect, and it may be associated with other conditions such as tricuspid atresia. Cái thông liên nhĩ này lần đầu tiên mình biết là cái thông liên nhĩ thể cái tiền đình, thì đây ông cũng gặp được một ca và nó nằm ở ngay chỗ cái tiếp nối giữa cái van 2 lá và van 3 lá, và cái lỗ thông này thường thì nó rất là nhỏ, nhưng mà đôi khi nó có thể kèm thêm một số bệnh lý khác, ví dụ như là teo van 3 lá. And it was described by Paul Sharrett and his colleagues, including Bob Anderson, in Cardiology in the Young in 2003. Đây là cái thể mà nó cũng tương đối là mới được mô tả là vào năm 2003 đây thôi. So I can recognize only one of these, but my interventionist says that there are many patients where they put in a device and the device closes the ASD and they see another defect below where they put it in, and that's one of these vestibular defects. Giáo sư thì nói là bản thân ông chỉ gặp được có một ca thôi, nhưng mà những nhà can thiệp á, khi mà người ta thấy được một cái lỗ thông liên nhĩ là người ta bịt rồi, thì khi mà ta chụp lại á, người ta thấy thêm một cái lỗ nó nằm ở phía dưới đó nữa, ở phía dưới gần với cái van đó nữa, thì khả năng cái đó là cái lỗ thông liên nhĩ thể cái tiền đình. Now, this defect was described originally by the father of the His bundle. He was known as Willem His the Elder. The father of the His bundle guys was also a doctor. He was a pathologist and an embryologist. It's in the 1800s. Thì thực sự ra cái này á, cái bài công bố thì năm 2003, nhưng mà cái tổn thương này nó được mô tả bởi ông cha của cái ông His. Ông His là cái người mà phát minh tìm ra được cái bó His đó. Thì cái ông cha đó là tìm ra khoảng thế kỷ thứ 19 thì ông phát hiện ra cái này rồi. And new data on closure, embryological closure of the atrial septum doesn't only involve the gown growth of septum primum, but this protrusion, the dorsal mesenchymal protrusion that comes from the back of the atrial septum, that comes forward like this, that meets the septum and closes the ASD. And that area is known as the spine of His. Vestibular spine of His. He called it the vestibule because it is the entrance of the atrium. Bây giờ cái này nó hơi phức tạp, mình cũng chưa có hiểu lắm, nhưng mà thực sự ra cái thông liên nhĩ á, thì bây giờ trên cái mô học cái phôi thai học mình không có nghĩ là bình thường là nó cái mắt cái gì chạy từ trên xuống dưới, mà nó có thể là cái nó phát triển lùi từ trước ra sau nữa, từ cái vùng của van nhĩ thất nó ra phía sau, thì khi mà cái chỗ đó, hai chỗ đó nó không gặp nhau, ngay cái chỗ đó là cái chỗ cái lưng gần của chỗ bó His á, cái chỗ đó nó sẽ không gặp nhau, thì có thể nó sinh ra cái thông liên nhĩ cái thể tiền đình này. Nói chung nó hơi phức tạp chứ. So
Here are so here is a fenestrated atrial septal defect. 1, 2, 3, 4, 5, 6 holes. Ở đây mình thấy có 6 lỗ thông liên nhĩ. Here is the limbus of the fossa. Ở đây là mình thấy cái limbus của cái lỗ, cái hố bào dục đây. So we would call this ostium secundum atrial septal defect. See somebody at the back. Okay. Now, here next to the tricuspid valve is another defect that is not the coronary sinus. Okay. Nhưng mà ở đây chúng ta thấy ngoài cái lỗ này nó có một cái lỗ ngay sát với cái van, cái đây là vùng tiền đình của van ba lá này, nó có một cái lỗ đây, không phải là cái lỗ của cái xoang vành đâu. This is the vestibular defect. Here looking at another heart from the right atrium with the right atrial appendage open, and you see the fossa ovalis with the fenestrated atrial septal defect there, and down at the bottom on the floor just in front of the tricuspid valve, a tiny hole called a vestibular defect. Ở đây mình thấy là một bệnh nhân khác ở đây thấy có rất nhiều cái lỗ thông liên nhĩ đây, nhưng mà ngay sát cái van ba lá này nó có một cái lỗ nữa. I found one of these. This is just the same as the description of Dr. Sharrett's, and shows the vestibular defect there. You see the ostium secundum defect. Mình thấy đây là cái lỗ thông liên nhĩ đây. The vestibular defect, and if you complete the exam, you will also be able to see the coronary sinus, that this is separate from the coronary sinus and is a little bit more anterior than the coronary sinus. Look, here's the defect, and there's the coronary sinus. Ở đây mình thấy là cái lỗ, cái lỗ xoang vành đây, còn bên đây cái lỗ thông liên nhĩ này nó nằm trước lắm, trước. Here and not here, like that. Và cái mặt cắt đây thì nó cắt từ đây qua đây, cho nên mình sẽ thấy một số lỗ thông liên nhĩ, nhưng mà mình không thấy cái lỗ xoang vành đây, mình cắt qua đây mình sẽ thấy cái lỗ thông liên nhĩ đây, nằm đây. Here's another defect shown in this other difficult plane. Cái mặt cắt này nó hơi khó hơn mà chúng ta thấy. And here you can see an ostium secundum ASD, a vestibular defect, and the coronary sinus in that direction. Ở đây mình thấy là lỗ So thông the 1, defect 2. is clearly superior and anterior to the position of the coronary sinus. Cái lỗ thông này nó nằm trước và nó nằm trên trước so với là cái lỗ xoang Here vành. we're cutting in the sagittal plane, subcostal sagittal plane, and we can see the ostium secundum defect here Lỗ thông liên nhĩ thứ and phát the đây. vestibular defect down below. Và And lỗ you'll thông notice the cái này. position of the atrial septum changes as the probe is moved backwards and forwards. Và đây mình thấy nếu khi mà giáo sư quay cái đầu dò mình quét từ trước ra sau ra trước thì mình sẽ thấy nó có hai cái lỗ. So the labels actually obstruct the findings. But here you see the flat valve, you see? Ở đây là cái van của So hố bào this is dục. the oval fossa here. Cái hố bào dục đây. And this is the oval fossa shunt. Đây là cái luồng thông And đi down qua. on the back here is the vestibular defect. Ở đây sát phía dưới đây này. And here is the Mình thấy cái lỗ vestibular thông liên shunt. nhĩ và thể tiền đình đây. Okay? So that's the end of chapter 2. Đây là cái chương thứ hai chúng ta trình bày. So I hope you learned something about atrial septal defects. Yeah, new. Something new. Okay, right. Bây giờ là 3:15. Có lẽ mình nghỉ một xíu ha.